đây mà. Để em trả tiền cho. Thì đâu có ai mà ngu dành với em mấy cái chuyện trả tiền không biết nữa, nhưng mà đưa đây. Thì biết rồi, buông tay ra đi. Đưa đây. Thì về nhà đưa cho. Sao về nhà? Em phải thử ở đây coi giọng em có hạp với cái đĩa này không. Em kém dữ lắm. Đưa đây. Đưa đây. Về nhà đưa cho. Trời ơi, nhưng mà mới lỡ về nhà em không thích mà công đi đổi lắm. Anh ơi, đưa đây cho em đi. Trời ơi. Cái gì? Có gì về nhà anh đi đổi cho em. Nhưng mà anh đâu có biết em thích cái nào mà đổi đâu đây. Em đang lên cơn ghiền ca nhạc đây nè. Cái gì? Chỗ người ta mua bán mà, đừng có làm phiền người ta. Trời đất ơi, bán phải cho khách thử, khách ta mới mua chứ. Đừng, anh nói em nghe nè. Hả? Hay là để anh hát cho em nha. Anh cũng hát nữa hả? Trời ơi, giống em ghê vậy đó. Đi nè, đó có ngàn dĩa đó. Anh lượng dĩa đó rồi em với anh cùng ca mình xong ca. Đi. Sao? Anh nói là để anh hát thử coi anh hát có hợp như là cái giọng của em không. Trời đất ơi, anh thử. Anh sao vậy? Em phải thử rồi coi em có hợp giọng em không rồi em mới mua chứ. Anh đừng có lo, em hả? Trời ơi, nữ hoàng karaoke đó. Được rồi, hay là để anh trả tiền cái dĩa này cho. Rủi mà nó không hợp giọng em á thì em cũng phải tốn tiền cho cái dĩa này ha, anh trả cho. Anh sao á? Để cho em hát cho. Hay là bộ anh sợ em hát hay quá rồi đây cái dân chúng người ta rồi người ta ganh tị sao? Không sao đâu đây. Không có. Nhưng mà đừng có hát ở đây. Làm gì mà lính qua lính quýnh vậy? Bộ chê tôi hát dở hả? Ai dám chê em hát dở đâu. Chứ sao? Người không có khiếu như em mà dám đòi đứng đây hát tỉnh bơ là hay lắm rồi đó. Anh nói hay quá ha. Dạ được không? Không mua tôi la nha. Tôi la. Vợ cậu đó hả? Dạ. Dạ, dạ cháu chưa có vợ. Dạ số cậu còn hên nè. Dạ. Chắc bồ hả? Dạ, dạ cháu cũng chưa có bồ. Ủa cái cô đó là ai vậy? Cái cô đứng hát karaoke đó. Hai nhỏ đó hả? Ừ. Ai biết đâu nè. Lần đây em nói nghe nè. Cái bộ vàng ấy ở đây ngon hơn vàng phá nhà mình dễ sợ luôn đó. Em hát hay dễ sợ. Giọng cam cao dễ sợ đi. Lần đây em cứ nghe. Bác ăn vợ bác kêu bác kìa. Anh là thợ vô quy, cách qua đường lắng nghe chuyện tình ta đã ghi. Ủa chị Lan. Nhân mùa. Ủa Trung nè, Trung nè. Anh đâu rồi? Ở gió còn về chiến trường anh bước đi. Bà xã chú đó hả? Dạ không phải, vợ của con bạn cháu. Vậy cũng hên cho chú à. Bà xã tôi ở nhà bà cũng mê ba vụ này lắm. Riết là tôi hết dám ở nhà luôn à. Ủa sao vậy bác? Sợ có ngày tôi dặn không được tôi bóp cổ bà chết. Trời ơi. Mẹ hát dở như hạch á. Anh Sơn, gặp vợ anh Trọng kìa. Cái gì vợ? Thì chị đang hát á. Tôi nghĩ anh nhìn lộn người ơi, tôi đâu có vợ cha. Anh không nghe chị. Ủa anh nói gì? Ủa anh ai ạ? Trời, anh Sơn tôi Trung nè, Trung nè. Chắc anh nhìn lộn người rồi đó, không phải vợ tôi đâu. Xin lỗi anh nha. Không có chi. Xin lỗi. Trời mẹ, vợ của ông cha nào hát nghe gỡ người luôn á. Ghê quá. Hát đã dễ sợ luôn, em chơi nguyên bộ luôn nè. Chiều nay về em mua cho em cục xong á, em ngậm em lấy sức nghe. Tối nay em hát tới sáng luôn á. Ủa ha anh Trung, khỏe không? Khỏe. Vậy là ông người rồi. Tôi phải Trung. Bao xa nếu muốn đi xem cinema, có phim mới ra hôm qua, phim lăn lùng hay hơn phim ma. Nàng bảo em không đi cine, em thích đi karaoke, thích hát ca cho tim say mê. Ôi em ghiền karaoke, ừ thì đi karaoke. Ôi không đi cine, chiều nàng đi karaoke, hát ca hát ngồi thôi vui ghê. Và đêm nay vui hơn hết, hát ca tròn đêm ta không mệt. Em
rồi thì em chơi Lumi Way. Ô la la ôi em phê, hát y như dân ca rất nghề. Và giọng em hay như Linda, ôi thánh thoát như sơn ca, dễ thương y như Lin, giống y Caron Kim, y như Tracy Phương Trinh Trang thành làng Lilie. Chẳng cần thi ai khen hay chê, cứ hát vui karaoke, hát đi cho mây quên trôi quên muôn phiền ngủ tư em ơi. Mặc dù không hay như dân ca, tiếng hát không mênh mông bao la, nhưng có biết bao âm thanh đang rung động trong con tim xanh. Đời là karaoke. Ô ê ô mê ly mê ly, nàng diện karaoke, thú vui hát karaoke. Em ngân nga di dúc hát theo lời ca ghi trên và mai, để quên con tim như đã dấu yêu đừng xa em đêm này. Ôi trong em duyên dáng dễ thương, mới và khi em bơi em hát hơi khô và đôi khi quên lời. Và giọng em say sưa miên man, lướt bay theo không gian với bao nhiêu âm thanh ngút ngàn. Mùi da em như hương lan, ôi ướt át như chu ly, dễ thương như Phương Loan, lắm ly như Kim Anh, ôi mi nhon như Phi Nhung đang show trong video. Một ngày không karaoke mất biết bao nhiêu calori, biết bao nhiêu melody, ôi em ghiền karaoke. Nhịp nhàng ô mê ly mê ly, ướt át lên trên môi chân mi, ôi thiết tha đông đưa đam mê trôi theo dòng karaoke. Đời là karaoke, ô ê ô karaoke. Chẳng cần chi ai khen hay chê, cứ hát vui karaoke, hát đi cho mây quên trôi quên muôn phiền ưu tư em ơi. Mặc dù không hay như danh ca, tiếng hát không mênh mông bao la, nhưng có biết bao âm thanh đang rung động trong con tim xanh. Đời cần karaoke, ô ê ô mê ly mê ly. Một ngày không karaoke mất biết bao nhiêu calori, biết bao nhiêu melody, ôi em ghiền karaoke. Nhịp nhàng ô mê ly mê ly, với thú vui karaoke, thú vui thanh tao vui ghê, ta yêu đời yêu melody. Đời là karaoke, ô ê ô karaoke, nàng ghiền karaoke, ô ê ô karaoke. Nơi bên cánh đã xa rồi, ôi những ngày vui xưa. Rồi lại mùa xuân đến,